Chào tất cả anh em, mình là Hà Serious. Lần trước thì mình đã làm video top 3 Mechagodzilla. Cũng trong video đó thì mình đã nói là mình sẽ làm clip phân tích nguồn gốc, năng lực của Mecha King Ghidorah và Mugiwara. Thì đây chính là clip đó. Điểm chung của hai quái vật này đó là đều là máy hoặc là cyborg, nửa quái vật nửa máy, được con người xây dựng để chống lại Godzilla. Ok, mình chỉ giới thiệu đến đây thôi, chúng ta bắt đầu thôi nào. 2. Mecha King Ghidorah năm 1991. Đầu tiên thì phải khẳng định là tạo hình của Godzilla và King Ghidorah trong phim này vẫn giống đồ chơi, nhìn khá là tấu hài, nên những bạn thích phim quái vật có kỹ xảo đẹp của Mỹ có thể sẽ không muốn xem phim này. Tuy nhiên thì phải khẳng định nội dung của nó thì rất hay và mới lạ, thậm chí các dòng thời gian trong phim khá là hack não người xem. Về nguồn gốc, đầu giữa và cánh của King Ghidorah đã bị phá hủy trong trận chiến với Godzilla năm 1992. Chúng đã được thay thế bằng thiết bị điều khiển mới. Mecha King Ghidorah được tạo ra khi King Ghidorah được phục hồi và sửa đổi cách điều khiển bằng công nghệ tiên tiến của tương lai vào năm 2204. Mikano sau đó nắm quyền kiểm soát quái vật và trở về năm 1992 để đối đầu với Godzilla ở Tokyo. Anh ơi, sao mới vô mà em thấy nó hơi rối rối rồi đó anh. À, anh hiểu cảm giác của em. Thôi thì để anh tóm tắt lại cốt truyện cho em và mọi người rõ hơn nhé. Ok anh. Tóm tắt cốt truyện trong loạt phim Heisei. Trong phim Godzilla vs King Ghidorah, sau khi đánh bại và khiến King Ghidorah bị rơi xuống đáy biển, Godzilla bắt đầu tàn phá khắp Nhật Bản. Một người Futurier tên là Mikano cùng với người máy M11 đã nổi loạn chống lại phi hành đoàn của mình. Họ được hỏi rằng liệu King Ghidorah có thể được hồi sinh trong thế kỷ 23 hay không. Nếu có thì nó có thể được đưa trở lại hiện tại và sử dụng như một vũ khí chống lại Godzilla để bảo vệ Nhật Bản. Emi và M11 đã đồng ý và đi đến tương lai bằng cách sử dụng cỗ máy thời gian KISS. Khi Godzilla tiếp tục cơn thịnh nộ của mình qua trung tâm Tokyo, Mecha King Ghidorah đã xuất hiện trong một luồng ánh sáng năng lượng. Mecha King Ghidorah bây giờ đã mạnh mẽ hơn trước, được lắp thêm vài thiết bị máy móc và được điều khiển bởi Emi. Mecha King Ghidorah đã bắn chùm trọng lực của mình và 3 tia laser vào Godzilla, khiến Godzilla đâm vào một số tòa nhà. Nhìn khuôn mặt của Godzilla khi bị đâm vào các tòa nhà rất là tấu hài. Sau đó Godzilla đứng dậy được và làm hỏng cả hai cánh của Mecha King Ghidorah. Vâng, dù đã được thay cặp cánh mới nhưng số phận của nó vẫn trước sau như một. Emi sau đó đã bắn các dây dẫn năng lượng từ Mecha King vào một thiết bị để trói Godzilla lại. Mecha King Ghidorah nhấc Godzilla lên trời và bay qua biển. Nhưng Godzilla bắn hơi thở nguyên tử của mình vào Mecha, khiến cả hai rơi xuống nước. Một pha xử lý đi thẳng vào lòng biển của Mecha King. Emi nhanh chóng trốn thoát bằng máy KISS, còn hai quái vật bị mắc kẹt dưới đáy đại dương. Trong khi đó, ở phía dưới mặt biển, Godzilla bắn hơi thở nguyên tử để thoát khỏi thiết bị bắt giữ của Mecha King Ghidorah, sau đó bỏ đi, hứa hẹn sẽ quay trở lại đe dọa Nhật Bản một lần nữa. Trong phim Godzilla vs Mechagodzilla 2, công nghệ G-Force thế kỷ 23 đã trục vớt phần còn lại của Mecha King Ghidorah. Cơ thể này đóng vai trò quan trọng trong việc xây dựng Mechagodzilla 2. Ok, giờ mình sẽ phân tích các khả năng của thanh niên Mecha King nhé. Khả năng bay phi trọng lực. Mecha King Ghidorah có thể bay với tốc độ Mach 4 bằng cách sử dụng các thiết bị chống trọng lực trong bộ giáp quanh mắt cá chân. Vì thế đôi cánh của nó cũng không cần thiết để bay. Anh ơi, vậy người ta lắp cánh cho em chi vậy anh? Hi hi, anh sẽ giải thích ngay nhé. Cánh của Ghidorah thay vào đó đóng vai trò là tấm pin mặt trời, cho phép nó bay ngay cả sau khi đôi cánh bị hư hỏng nặng. Mecha King Ghidorah thích tấn công bằng cách bay trên mặt đất với tốc độ thấp và khai hỏa các vũ khí của mình. Sử dụng chùm tia trọng lực và chùm tia laser. Mecha King Ghidorah có thể bắn tia trọng lực plasma từ đầu trái và phải của mình, trong khi cái đầu máy ở giữa bắn ra 3 tia laser từ đại bác của nó. Hai cái đầu thực của Mecha King có thể cắn và gây sốc điện. Cánh tay máy và thiết bị bắt giữ Godzilla. Mecha King Ghidorah được trang bị 4 dây cáp điện, được gọi là thiết bị bắt Godzilla, và cánh tay máy được sử dụng để khống chế Godzilla. Những thứ này đủ mạnh để Mecha King Ghidorah có thể bay qua những khoảng cách lớn và mang Godzilla theo sau. Theo ý kiến của mình, lẽ ra họ không nên tiết kiệm tiền bạc làm gì cả.
Phải làm thêm một cái rọ mõm để bịt mồm Godzilla nữa thì sẽ ngăn được chuyện Godzilla lật kèo. Ahihi. Khả năng bẻ cong thời gian. Bộ máy thời gian KISS được tích hợp trong cơ thể và đóng vai trò là phương tiện trốn thoát cho người điều khiển. Mecha King Ghidorah có thể tự thực hiện việc bẻ cong thời gian, cho phép nó lùi về năm 1992 từ năm 2204. Nếu Cyborg bị hư hỏng nặng, bộ máy thời gian có thể tẩu thoát, mang theo các phi công bên trong. Lá chắn năng lượng. Mecha King Ghidorah sử dụng khiên năng lượng của mình để chặn hơi thở nguyên tử của Godzilla. Những điểm yếu. Mecha King Ghidorah rất lớn và di chuyển chậm. Ngoài ra, một số mệnh lệnh được đưa ra bởi Emmy được thực hiện chậm trễ. Vì lý do đó, Mecha Kingdra bị Godzilla áp đảo ở cự ly gần và phù hợp hơn với việc tấn công bằng cách bay lượn từ xa. Đúng là con nhà Tông không giống lông cũng giống cánh. Hậu duệ Mecha Godzilla 2 cũng có những điểm yếu y chang thanh niên Mecha Kingdra này. Nếu buồng lái của Mecha King Ghidorah bị bắn trúng, Emmy có thể bị tổn thương và bất tỉnh. Các đòn hơi thở nguyên tử của Godzilla có thể làm hư hỏng hệ thống điều khiển Mecha Kingdra. Những đòn bắn lặp đi lặp lại gây thiệt hại nghiêm trọng cho các bộ phận máy móc của Cyborg. Đòn hơi thở cuối cùng vào ngực đã khiến nó mất khả năng điều khiển. 1. Moguera. Các bạn cũng có thể gọi nó là mỏ ghẻ ra cho dễ đọc, nghĩa là cái mỏ đang ra ghẻ. Về nguồn gốc, Moguera là một robot chống Godzilla do G4 chế tạo với sự hỗ trợ của Nga dưới sự lãnh đạo của tiến sĩ Alexander Mamilov. Còn Mecha Godzilla được xây dựng cùng với Hoa Kỳ do tiến sĩ Leo Asimov lãnh đạo. Trong khi hai cỗ máy được hoàn thành cách nhau một năm, cả hai đều được chế tạo đồng thời ở các phần khác nhau. Việc xây dựng Moguera đã bị trì hoãn do sự phức tạp từ cấu trúc của robot. Cuối cùng nó đã được hoàn thành vào năm 1995 bằng cách sử dụng máy tính lớn và các bộ phận còn sót lại từ Mecha Godzilla 2. Mình phải khẳng định luôn là mỏ ghẻ ra yếu hơn khá nhiều so với thanh niên Mecha Godzilla 2. Nãy giờ anh nói xấu em hơi nhiều rồi nha anh ha Sirius. À, anh xin lỗi. Để đền bù thì tí nữa anh sẽ phân tích các năng lực mới lạ của em. Anh hứa là phải làm nha. Tóm tắt cốt truyện trong loạt phim Heisei. Trong phim Godzilla vs Space Godzilla, sau khi Mecha Godzilla bị phá hủy trong nhiệm vụ giết Godzilla, Moguera đã được xây dựng. Nó có thể tách thành hai phương tiện khác nhau là Land Moguera và Storm Falcon. Đây cũng là một chi tiết giống với cấu tạo của Mecha Godzilla 2. Nhiệm vụ đầu tiên của nó là chiến đấu với Space Godzilla. Khi Space bị phát hiện đang bay về trái đất, Moguera đã bị Space Godzilla vô hiệu hóa, nhưng nó vẫn được điều khiển để trở lại trái đất sau đó. Các phi công của Moguera quyết định sẽ tập trung tấn công vào Space Godzilla và hỗ trợ Godzilla phá hủy nguồn năng lượng của Space Godzilla là tháp Fukuoka. Lại một pha tự bóp dế đến từ vị trí của các phi công Moguera. Tự bóp như thế nào thì các bạn sẽ hiểu ở phần giải thích phía sau. Godzilla đã sử dụng tia siêu xoắn ốc của mình để kết liễu kẻ thù, tấn công con quái vật không gian bằng chùm tia để nó không kịp trở tay. Đòn hơi thở đầu tiên làm tê liệt Space Godzilla, đòn thứ hai đánh vào Moguera, làm nổ tung cái đầu và phá hủy những gì còn sót lại của cỗ máy. Đòn bắn thứ ba và cuối cùng đã giết chết Space Godzilla, tạo ra một vụ nổ lớn phá hủy hoàn toàn con quái vật. Moguera đã bị hỏng trong trận chiến cuối cùng, nhưng Godzilla không thể giành được chiến thắng nếu không có sự trợ giúp từ nó. Hồi nãy mình nói Moguera tự bóp là vì chính họ đã tự làm suy yếu mình và tạo cơ hội cho Godzilla phá hủy cơ thể. Tuy nhiên nếu mình là họ thì chắc cũng sẽ hành động như vậy thôi, vì rõ ràng mối nguy hiểm từ Space God lúc này là cao hơn nhiều so với thanh niên Bitchy. Tạ ơn bóp dế hoàng thượng. Giờ mình sẽ phân tích các vũ khí của Moguera. Đại bác laser plasma. Moguera sở hữu đại bác laser plasma trong mỗi mắt. Tia laser có dạng một luồng năng lượng màu vàng, được cho là mạnh gấp 3 lần đại bác laser của Mecha Godzilla. Đại bác laser truy tìm tự động. Moguera có thể bắn đại bác laser theo dõi tự động từ tay của nó.
Tia laser này sở hữu sức mạnh xuyên phá cao và có thể truy tìm các mục tiêu, cho phép Moguera dễ dàng nhắm mục tiêu và tấn công kẻ thù đang di chuyển bằng tia laser. Mũi khoan Crusher. Moguera sở hữu một mũi khoan lớn trên mặt được gọi là máy khoan Crusher. Máy khoan mang lại cho Moguera khả năng chiến đấu tầm gần, thứ mà người tiền nhiệm Mechagodzilla còn thiếu. Vâng, ít ra Moguera cũng có khả năng cận chiến tốt hơn so với Mechagodzilla. Đại bác Maser Plasma. Đây chính là vũ khí mạnh nhất của Moguera, một khẩu đại bác Maser mạnh mẽ được trang bị trên bụng của nó. Sức mạnh tổng hợp của cả hai loại đại bác có khả năng đánh ngã được Godzilla. Áo giáp tổng hợp màu xanh phủ kim cương. Moguera được bao phủ trong bộ giáp phủ kim cương màu xanh tổng hợp, có thể phản chiếu hơi thở nguyên tử của Godzilla. Bộ giáp của Moguera thiếu khả năng hấp thụ plasma từ hơi thở nguyên tử của Godzilla như lựu đạn plasma của Mechagodzilla. Đây chính là lý do chính khiến cho mỏ ghẻ ra thua Mechagodzilla về sức mạnh cũng như khả năng phòng thủ. Moguera 2 SRS được trang bị hệ thống gây nhiễu có tên là MECM. Nó được thiết kế để can thiệp vào sóng điện từ phát ra bởi Space Godzilla bằng cách phát ra sóng vô tuyến gây nhiễu. Hệ thống cảm biến phức tạp. Moguera có 7 cảm biến được gọi chung là hệ thống cảm biến phức tạp, được đặt ở khe trên trán của nó để giảm ảnh hưởng của sóng điện từ của Space Godzilla. Mỗi cánh tay của Moguera được nạp 12 tên lửa lựu đạn xoắn ốc, là vũ khí được chuyển thể từ Tree Crusher của Super Mechagodzilla. Tên lửa lựu đạn xoắn ốc được bắn ra từ tay của Moguera. Chúng xoay tròn trong không trung trước khi đâm vào mục tiêu như một mũi khoan. Khả năng tách và tái hợp. Moguera là hình thức kết hợp của hai phương tiện, xe tăng Land Moguera trên đất liền và tàu Storm Falcon. Moguera có thể tách ra thành cả hai phương tiện và sau đó kết hợp lại sau. Khả năng bay. Moguera có khả năng bay ở tốc độ Mach 1 trong bầu khí quyển của trái đất và Mach 44 ở ngoài vũ trụ. Những điểm yếu. Trong trận chiến đầu tiên với Space Godzilla, Moguera rất dễ bị ảnh hưởng bởi sóng điện từ của Space Godzilla, khiến nó không thể hoạt động và cho phép Space Godzilla dễ dàng vô hiệu hóa robot. Tuy nhiên, điểm yếu này đã được loại bỏ khi Moguera được nâng cấp thành Moguera 2 SRS với việc bổ sung MECM và hệ thống cảm biến phức tạp. Trong khi giáp bọc kim cương màu xanh tổng hợp của Moguera có thể chống lại hơi thở nguyên tử của Godzilla và chịu được các đòn tấn công lặp đi lặp lại từ tia sáng của Space Godzilla, cánh tay trái của nó cuối cùng đã bị thổi bay do đòn tấn công trực tiếp từ tia Corona. Vâng, chúng ta thấy rằng Corona đã gây nhiều rắc rối cho con người ngay từ những năm 90 chứ không phải là năm 2020 mới có. Tuy nhiên, điểm yếu quan trọng nhất của Moguera là lỗ hổng thiết kế liên quan đến việc sử dụng đại bác Plasma Maser của nó. Khi cổng bao phủ loại vũ khí này được mở, bộ giáp trong phần giữa của Moguera đã bị lộ ra, khiến nó bị hư hại nghiêm trọng bởi đòn tấn công nhắm vào đại bác. Space Godzilla đã làm hỏng Moguera một cách nghiêm trọng bằng cách đâm nó bằng cái đuôi, sau đó ném nó lên không trung khi cổng đại bác Plasma Maser vẫn đang mở. Phần còn lại của Moguera sau đó đã bị phá hủy hoàn toàn khi Godzilla sử dụng tia nhiệt xoắn ốc để kết liễu Space Godzilla. Ê Godzilla, sao tao giúp mày đánh thắng Space mà mày lại nỡ đánh tao? À, thì đúng là mày đã giúp tao đánh bại Space, nhưng mà mày cũng là kẻ thù của tao mà. Lợi dụng mày xong thì tao phải chớp thời cơ thôi. À hi hi. Đúng rồi, ngay từ đầu em được tạo ra là để giết Godzilla mà mỏ ghẻ ra. Tạ ơn mớp vế hoàng thượng. Như vậy là nội dung clip đã hết rồi. Rõ ràng vẫn còn rất nhiều điều thú vị mà các bạn chưa biết về các loài kaiju trong phim Godzilla phải không nào? Hãy bấm đăng ký kênh nếu đây là lần đầu tiên các bạn xem clip của kênh Bạn Có Biết. Đừng quên bấm like, chia sẻ video cho bạn bè cùng xem nhé. Hãy comment tên chủ đề mà các bạn muốn kênh làm. Xin chào và hẹn gặp lại.